Rồng là sinh vật huyền thoại xuất hiện trong hầu hết nền văn hóa lớn trên thế giới, nhưng liệu rồng có thật sự tồn tại hay chỉ là sản phẩm của trí tưởng tượng con người? Một biểu tượng được đắp lên từ nỗi sợ và khát khao kiểm soát thiên nhiên, từ những câu chuyện được truyền miệng qua nhiều thế hệ và nhiều nền văn minh khác nhau. Mỗi câu chuyện lại mang một màu sắc riêng, phản chiếu văn hóa và niềm tin của dân tộc đó. Nếu rồng chỉ là tưởng tượng, tại sao người ở phương Đông lẫn phương Tây cách xa nhau hàng ngàn năm đều kể về rồng, với những hình dáng, khả năng và quyền năng khác nhau nhưng vẫn mang sức mạnh thần bí? Và nếu rồng chỉ tồn tại trong trí tưởng tượng, tại sao câu chuyện về chúng vẫn lan truyền mạnh mẽ đến tận ngày nay, vượt thời gian vượt không gian? Chúng len lỏi vào văn học, hội họa, kiến trúc, lễ hội và cả tâm thức của con người. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những giả thuyết về rồng, từ xương hóa thạch khổng lồ, dựa trên những sinh vật có thật, đến hiện tượng thiên nhiên và cả trí tưởng tượng của con người. Để tìm câu trả lời cho câu hỏi muôn đời nay rồng có thật hay không? Trên khắp các châu lục, rồng hiện hữu trong huyền thoại của con người, nhưng mỗi nền văn hóa lại vẽ nên hình ảnh khác nhau. Như thể rồng là linh hồn của chính thiên nhiên, là hiện thân của sức mạnh, quyền năng và sự thần bí. Ở phương Đông, rồng là vua của mây trời, chủ nhân của sấm sét mưa thuận gió hòa. Chúng uốn mình uyển chuyển qua núi non, sông hồ, len lỏi trong những dòng nước và những đám mây, là biểu tượng cho quyền lực, thịnh vượng và sự sống vô tận. Rồng là linh vật gắn liền với vua chúa và triều đình. Trong nghệ thuật, lễ hội và kiến trúc, rồng hiện diện như một bảo vật linh thiêng. Ngược lại, nơi phương Tây xa xôi, rồng là quái vật hung dữ, thân mình phủ vảy sắt, móng vuốt sắc nhọn, thở lửa dữ dội. Chúng là thử thách mà hiệp sĩ phải vượt qua, là biểu tượng của hỗn loạn và hiểm nguy, đại diện cho những sức mạnh khủng khiếp của thiên nhiên mà con người phải đối mặt. Và không chỉ dừng lại ở Á Đông hay châu Âu, ở những nền văn minh xa xưa khác, rồng vẫn xuất hiện. Rắn lông vũ Quetzalcoatl bay trên bầu trời của người Maya, rắn thần Naga uốn mình qua những dòng sông linh thiêng của Ấn Độ. Rồng xuất hiện trong những ngọn núi, dòng sông, biển cả và trong tâm thức con người như một phép màu huyền bí. Rồng hiện diện khắp nơi bất chấp thời gian và không gian, nhưng liệu tất cả những hình ảnh ấy có phải chỉ là tưởng tượng? Hay rồng thực sự tồn tại ở đâu đó, ẩn mình trong huyền thoại và thiên nhiên, chờ con người tìm ra bí mật của chúng? Một trong những giả thuyết hấp dẫn nhất về nguồn gốc rồng bắt đầu từ những bộ xương khổng lồ được tìm thấy từ thời cổ xưa. Người xưa khi đào được những hóa thạch khổng lồ của khủng long, voi ma mút hay tê giác lông dài, không có khái niệm khoa học để giải thích. Họ nhìn vào những bộ xương to lớn có răng sắc nhọn, xương sườn cong vút và xương sọ kỳ dị. Những bộ xương này hiện lên như sinh vật huyền bí vượt ngoài khả năng tưởng tượng của con người. Ở Trung Quốc, một số mảnh hóa thạch từng được gọi là long cốt, thậm chí nghiền ra làm thuốc. Trong khi ở Hy Lạp cổ đại, hóa thạch Protoceratops hay Triceratops được kể thành quái vật dragon hung dữ, có khả năng bay và phun lửa. Những phát hiện này dường như đã gieo vào tâm thức con người hình ảnh về một sinh vật tối thượng, hùng mạnh và linh thiêng, như một bí ẩn ẩn sâu trong lòng đất, chỉ chờ con người tìm ra và đặt tên cho nó là rồng. Giả thuyết này gợi mở rằng rồng không hoàn toàn chỉ là sản phẩm trí tưởng tượng, mà có thể bắt nguồn từ những bằng chứng vật lý mà con người từng nhìn thấy trong quá khứ. Và chính những hóa thạch khổng lồ này đã biến câu chuyện về rồng thành huyền thoại lan truyền khắp nơi, qua hàng ngàn năm, không ngừng mê hoặc con người. Ngoài những hóa thạch khổng lồ, rồng còn có thể bắt nguồn từ những sinh vật thật từng tồn tại trên trái đất. Những loài động vật lớn và mạnh mẽ khiến người xưa kinh ngạc và gieo vào tâm trí họ hình ảnh về sinh vật huyền bí. Trong các sông ngòi, đầm lầy và vùng rừng rậm, cá sấu khổng lồ trồi lên mặt nước, thân mình đồ sộ, vảy sần sùi và hàm răng sắc nhọn, trông như rồng nổi lên từ lòng đất và nước, khơi gợi nỗi sợ và sự ngưỡng mộ cho người xưa. Chăn khổng lồ Anaconda với thân hình dài ngoằn quấn quanh con mồi, có thể nuốt trọn bất cứ sinh vật nào mà chúng gặp, đều trở thành hình mẫu để người xưa tưởng tượng ra những con rồng uy dũng, khéo léo, đầy quyền năng. Rồng Komodo ở những hòn đảo xa xôi Indonesia, loài thằn lằn khổng lồ với sức mạnh phi thường và nọc độc nguy hiểm, đã được con người nâng tầm thành sinh vật huyền thoại, có khả năng thở ra lửa, bay lượn trên trời và cai quản các sinh vật khác. Thậm chí những xác cá voi và cá mập giạt bờ sau nhiều ngày phơi nắng và phân hủy biến dạng kỳ dị, cũng khiến con người thời cổ đại nghĩ tới sinh vật biển huyền bí và khổng lồ như rồng biển tồn tại trong lòng đại dương. Tất cả những loài vật ấy, qua sự tưởng tượng và trí sáng tạo của con người, hòa quyện thành hình ảnh rồng hoàn chỉnh, được miêu tả với sức mạnh vượt trội, phi thường và huyền bí, lan truyền trong văn hóa và tâm thức nhân loại qua hàng nghìn năm, biến những sinh vật thật trở thành biểu tượng của quyền lực và thần bí. Rồng không chỉ tồn tại trong hóa thạch hay trong những sinh vật khổng lồ,
mà còn hiện diện qua những hiện tượng thiên nhiên kỳ vĩ khiến con người thời cổ đại phải sững sờ. Những cơn sấm sét dữ dội trên bầu trời, những đám mây xoắn dài uốn lượn như thân rồng vươn lên từ trời cao, những lốc xoáy lửa bốc lên như những con rồng thở lửa từ lòng đất. Ngọn núi lửa phun trào ra dung nham đỏ rực, khói và lửa bốc cao như những sinh vật thần bí đang thức giấc. Nhìn từ xa, tất cả những hiện tượng này đều gợi hình ảnh rồng bay lượn trên trời, điều khiển thiên nhiên và gieo vào tâm thức con người sự kính nể lẫn nỗi sợ hãi. Tất cả dường như biến rồng thành biểu tượng sống động của sức mạnh thiên nhiên không thể chinh phục. Người xưa nhìn thấy và kể lại như một sinh vật tối thượng, phun lửa, quyền năng vô biên, được nâng lên thành huyền thoại, lan truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác, biến thiên nhiên thành câu chuyện huyền bí về rồng, để con người vừa ngưỡng mộ vừa e sợ, khơi dậy trí tưởng tượng vô tận trong tâm hồn. Câu hỏi về sự tồn tại của rồng không chỉ đơn thuần là một trò đùa hay một câu chuyện cổ tích. Đó là một điểm giao thoa căng thẳng giữa khoa học thực chứng và những bí ẩn chưa thể lý giải. Hoặc nghe đáp án có vẻ quá rõ ràng, rồng không có thật. Về mặt khoa học và lý luận thực tế, những con vật khổng lồ có cánh, phun lửa này hoàn toàn không phù hợp với bất kỳ quy luật sinh học hay vật lý nào mà chúng ta biết. Chúng không có bất kỳ hóa thạch hay bằng chứng vật lý nào được tìm thấy. Các nhà sinh vật học sẽ lý luận rằng việc một sinh vật có thể phun ra ngọn lửa là điều phi lý, và việc có thể bay lượn với một cơ thể đồ sộ như vậy đòi hỏi một cấu trúc xương và hệ cơ bắp không tưởng. Rồng chỉ là một sản phẩm của trí tưởng tượng, được con người thêu dệt nên từ những loài vật có thật như rắn, cá sấu và dơi, pha trộn với nỗi sợ hãi và khao khát về sức mạnh siêu nhiên. Sự thật là dù đã tiến bộ đến đâu, khoa học vẫn chưa thể giải thích được muôn vàn bí ẩn trên thế giới. Chúng ta đã từng cười nhạo những người tin rằng trái đất tròn, rằng con người có thể bay lên bầu trời, hay rằng chúng ta có thể nói chuyện với nhau qua một thiết bị cầm tay. Khoa học hiện tại của chúng ta có thể chỉ là một hạt cát nhỏ trong đại dương tri thức vũ trụ. Liệu việc không tìm thấy bằng chứng có đồng nghĩa với việc nó không tồn tại? Chắc chắn là không. Vẫn còn rất nhiều vùng đất chưa được khám phá, đại dương sâu thẳm mà con người chưa từng chạm tới. Liệu có một loài rồng sống ẩn mình ở những nơi đó, chờ đợi thời điểm thích hợp để lộ diện? Vậy câu hỏi cuối cùng không phải là rồng có thật hay không, mà là liệu chúng ta có sẵn sàng chấp nhận rằng thực tại có thể vượt xa những gì chúng ta đang biết? Khoa học cung cấp một khuôn khổ để hiểu thế giới, nhưng nó cũng có thể trở thành một chiếc lồng giam giữ tư duy. Biết đâu vào một ngày nào đó trong tương lai, khi khoa học đã tiến bộ vượt bậc, chúng ta sẽ thực sự thấy một con rồng sải cánh trên bầu trời. Khi đó, những người đã từng tin vào huyền thoại sẽ cười vào sự kiêu ngạo của những kẻ chỉ tin vào những gì họ thấy. Và có lẽ thế giới sẽ trở nên kỳ diệu hơn bao giờ hết, khi rồng không còn là huyền thoại mà đã trở thành một phần của thế giới tự nhiên. Thế còn các bạn nghĩ sao, liệu rồng có thật hay không? Hãy để thời gian trả lời cho câu hỏi vô cùng lý thú này nhé. Nếu bạn thấy video này hữu ích hoặc thú vị, đừng quên like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.